Cục 749 xử lý sự cố đường hầm Vũ Long Sơn. Bạn đã từng nghe về vụ việc kinh hoàng này chưa? Vụ án đường hầm ma quái chấn động cả nước. Tương truyền, khi xây dựng, đường hầm này liên tục sạt lở. Trong quá trình khoan thăm dò, người ta luôn nghe thấy những tiếng khóc trẻ con đầy quỷ dị. Sau đó, Cục 749 buộc phải can thiệp. Họ vẽ những lá bùa lên đỉnh đường hầm mới có thể thông xe. Người dân địa phương gọi nơi đây là tuyến đường hầm ma quỷ. Rốt cuộc chuyện gì đã xảy ra? Hôm nay, hãy để tôi kể rõ cho các bạn nghe. Truyền thuyết kể rằng Cục 749 thành lập tháng 9 năm 1974, một tổ chức cực kỳ bí ẩn của đất nước. Mục đích thành lập thật sự của Cục 749 là chuyên xử lý những sự kiện siêu nhiên xảy ra trong dân gian và những hiện tượng kỳ lạ mà khoa học không thể giải thích. Và mời các bạn ăn miếng bánh, uống miếng nước, chúng ta bắt đầu vào câu chuyện. Câu chuyện đằng sau hồ sơ Cục 749 khá rùng rợn. Hôm nay, chúng ta sẽ kể về hồ sơ số 2022-1207, mật danh sự cố đường hầm Vũ Long Sơn. Lưu ý, nội dung video chưa được kiểm chứng, thuần túy là hư cấu, xin đừng tin là thật. Anh tài xế xe tải đường dài Thiên Hữu cùng vợ là Mã Tiểu Linh lần đầu đi qua đường hầm này đã suýt chút nữa bỏ mạng tại đây. Đó là lúc hơn 3 giờ sáng. Họ chở một xe trái cây từ Quảng Đông về Cam Túc, quê quán của Tiểu Linh. Vì vài lý do đặc biệt, chuyến xe này bắt buộc phải qua đây. Khi gần đến hầm, Tiểu Linh nhắc nhở chồng: "Qua hầm nhớ cẩn thận đấy, Thiên Hữu." Anh ta khinh khỉnh đáp: "Anh chạy xe bao năm, sóng gió nào chưa qua, chỉ là một cái hầm thôi mà." Rồi tò mò hỏi thêm: "Đường hầm này có gì đặc biệt sao?" Tiểu Linh ban đầu không muốn nói, nhưng thấy chồng hỏi dồn, cô đành kể: "Người ta gọi đây là đường hầm ma quỷ. Anh họ em từng làm ở đây, nói nửa đêm thường nghe thấy tiếng trẻ con gọi mẹ trong hầm. Hôm sau hầm sập, đè chết 3 công nhân. Máy xúc vừa vào hầm là tự động tắt máy, kéo ra ngoài lại hoạt động bình thường." Thiên Hữu vốn gan dạ, chạy xe đêm không sợ trời không sợ đất. Nghe vợ nói xong cũng bắt đầu thấy rợn người. Anh biết vợ mình không bao giờ nói dối để dọa người. Khi tới cửa hầm, Thiên Hữu nuốt khan một cái. Hai tay siết chặt vô lăng, vừa tiến vào trong hầm. Đèn đường trong hầm chập chờn, trên trần hầm vẽ đầy những lá bùa chu sa. Dưới ánh đèn xe, những lá bùa lờ mờ ánh lên tia đỏ, đỏ như máu đông. Viên bùa còn lóe tia sáng xanh, tạo cảm giác như chúng đang chuyển động. Xe vừa đi đến giữa hầm, chuyện không may liền ập đến. Động cơ kêu cạch một tiếng, rồi chết máy hẳn. Đúng là sợ gì gặp nấy. Thiên Hữu vặn chìa khóa 3 lần, động cơ vẫn im lìm không một tiếng động. Kim trên bảng táp lô nhảy loạn xạ, kim xăng từ đầy bình tụt xuống số 0. Rõ ràng đã tính toán xăng đủ chạy đến đích, không thể nào hết xăng được. Thật quái đản. Điều đáng sợ hơn là lúc này trong hầm chỉ có mỗi xe anh, không một bóng người. Thấy chồng hoảng sợ, Tiểu Linh quyết định xuống xe kiểm tra. Cửa xe vừa mở, một luồng khí lạnh ùa vào buồng lái, lạnh buốt sống lưng. Luồng khí còn mang theo mùi hôi thối, như mùi thịt thối rữa. Tiểu Linh cúi xuống kiểm tra ống xả, không thấy vấn đề gì. Cô chạm vào bình ắc quy, nóng ran tay nhưng điện không vào. Khi Tiểu Linh định quay lại xe, phía sau bất chợt vang lên tiếng bước chân nhẹ. Một giọng nữ cất lên: "Cô ơi, làm ơn cứu con tôi với." Má Tiểu Linh quay ngoắt lại, thấy một người phụ nữ mặc áo khoác xám đứng cách đó 3 mét. Tóc tai ướt sũng dính bết vào mặt, trên trán còn dính một mảng bùn đen. Giọng người đàn bà run rẩy, mỗi câu nói ra đều có hơi lạnh bay lên, dù nhiệt độ bên ngoài hơn 10 độ. Không khí không nên lạnh lẽo như vậy. Người đàn bà bước thêm 2 bước: "Con tôi sốt cao quá, cần đến bệnh viện gấp." "Cô ơi, làm ơn đi, con tôi đang nằm dưới đất kia kìa." Bà ta chỉ tay về phía sau trong hầm. Tiểu Linh nhìn theo hướng đó, thấy một đứa trẻ được phủ một tấm vải xanh nằm dưới đất. Người đàn bà lại cầu khẩn: "Tôi không bế nổi nó, cô giúp tôi một tay được không? Tôi sẽ trả cô 100 tệ." Tiểu Linh vốn thiện tâm, không nghĩ ngợi nhiều, thấy cứu người là quan trọng, liền theo người đàn bà đi sâu vào hầm. Vài bước sau, bà ta bỗng dừng lại, từ từ lật góc vải xanh. Tiểu Linh chết lặng tại chỗ. Đứa trẻ toàn thân rách nát, xương tay lộ ra ngoài, da thịt tái xanh. Kinh dị nhất là đứa bé đã nát bấy, chỉ còn nửa con mắt lôi ra, đờ đẫn nhìn chằm chằm cô. Khóe miệng còn vương vết máu đen, tay nắm chặt lại. Cái móng tay đầy máu khô, đây rõ ràng không phải là sốt cao bình thường. Tiểu Linh run rẩy hỏi: Cô là ai?" Cô định quay đầu bỏ chạy, nhưng chân như dính chặt xuống đất, không thể nhúc nhích. Nhìn lại người phụ nữ, vẻ mặt bà ta biến đổi.
Bùn trên mặt rơi xuống, để lộ vết sẹo dài từ trán xuống cằm, đang rỉ máu. Chiếc áo khoác nhiễu nước, nước nhỏ xuống đất. Nhanh chóng loang ra thành màu đỏ thẫm. Dòng máu chảy theo khe nứt đến tận chân Tiểu Linh. Người đàn bà cười gằn. Tao đợi mãi mới có một chiếc xe dừng lại. Nhìn con tao xem, nó đáng thương biết bao, đưa nó đến bệnh viện đi. Bà ta đưa đôi bàn tay trắng bệch, móng tay dài sắc nhọn đầy máu, lao về phía Tiểu Linh. Ngay khi móng tay sắp chạm vào áo cô, một bàn tay kéo mạnh cổ áo Tiểu Linh lùi về sau. Là Thiên Hữu. Anh cầm bật lửa soi đèn. Em làm gì ở đây? Không phải xuống kiểm tra xe sao? Anh thấy em đứng đây nói chuyện với không khí một mình. Tiểu Linh bừng tỉnh, mồ hôi lạnh chảy ròng ròng trên mặt. Quần áo ướt sũng, cô muốn kể lại cho chồng nghe. Nhưng liếc sang thì thấy người đàn bà đang đứng trên tường. Mắt trừng trừng nhìn cô, đứa trẻ dưới tấm vải như cử động một chút. Thiên Hữu kéo cô chạy về phía xe, dặn nhỏ, đừng quay đầu lại. Họ nhảy lên xe, đẩy Tiểu Linh vào rồi đóng sầm cửa. Thiên Hữu run rẩy vặn chìa khóa. Lần này động cơ gầm lên khởi động. Xe chạy như chưa từng có chuyện gì xảy ra. Họ đạp ga phóng như điên khỏi đường hầm. Những lá bùa chu sa vụt qua phía sau. Cả hai vẫn nghe loáng thoáng tiếng người đàn bà khóc và tiếng đứa trẻ gọi mẹ. Đến tận lúc ra khỏi hầm, âm thanh đó mới dần biến mất. Hai người không ai dám nói một lời nào. Vừa thoát khỏi hầm liền dừng xe bên đường. Ngồi thở dốc trên vô lăng, Tiểu Linh cúi đầu nhìn. Quần mình dính mấy vệt nước màu đỏ thẫm, như máu lại như nước mắt. Lau mãi không sạch, vết bẩn cứ lan ra. Hiện lên một dấu bàn tay nhỏ bé, y hệt tay trẻ con. Sau đó ở trạm xăng gần cửa hầm, họ gặp một ông lão tóc trắng. Ông lão thấy họ mồ hôi nhễ nhại, liền hỏi. Hai người gặp gì trong hầm đúng không? Cả hai đồng thanh hỏi. Cụ sao biết? Ông lão liếc nhìn về phía hầm. Hạ thấp giọng. Những thứ các ngươi thấy không phải lần đầu đâu, nhiều tài xế đã thấy rồi. Thiên Hữu gặng hỏi lý do. Ông lão chậm rãi kể. Cách đây 5 năm, một người mẹ chở con qua đây gặp tai nạn nghiêm trọng. Đứa trẻ bị kẹt dưới gầm, người mẹ đứng trong hầm chắn xe. Suốt 3 tiếng đồng hồ không ai chịu dừng lại giúp đỡ. Sau đó họ mất máu mà chết, rồi bị một chiếc xe tải tông trúng. Thiên Hữu siết chặt nắm đấm. Vậy mấy lá bùa kia là sao? Ông lão thở dài. 10 năm trước, khi hầm sập lần thứ 3, có nhóm người mặc đồ đen đến, mang theo máy móc đo đạc suốt 3 ngày đêm, chôn những cọc sắt đen vào núi và vẽ bùa trên trần hầm. Không biết họ là ai, chỉ nghe nói là người của cục 749. Khi đào hầm, công nhân đã đào được một bộ hài cốt trẻ con. Tay nắm chặt một cái khóa bạc chôn từ thời chiến loạn. Đào được hài cốt là hầm sập ngay, đè chết 2 công nhân. Mỗi lần thi công đều nghe tiếng trẻ con khóc. Cứ có tiếng khóc là công nhân lại đờ đẫn. Rồi máy xúc lại tự tắt máy, tiếp đó là sạt lở. Nói cũng lạ, theo lời công nhân thời đó, máy xúc cứ vào hầm là tắt máy, kéo ra lại nổ máy bình thường. Sau này bên thi công mới mời nhóm người đen đến lập miếu, vẽ bùa mới thi công được. Đường hầm thông xe mấy năm cũng bình yên, cho đến khi cặp mẹ con kia gặp nạn không ai cứu giúp. Sau đó cứ một thời gian lại nghe tài xế kể nhìn thấy họ. Các người vẫn còn may mắn. Năm ngoái có tài xế thấy không dừng lại, còn buông lời nhục mạ. Kết quả xe kẹt trong hầm cả ngày. Khi cứu hộ đến thì tài xế đã biến mất, chỉ còn gói vải xăng trên ghế phụ. Đến giờ vẫn chưa tìm thấy người đó. Thiên Hữu nghe xong toát mồ hôi lạnh. Từ đó họ không bao giờ dám đi qua đường hầm này nữa. Mỗi khi nhắc lại chuyện này, Tiểu Linh lại nhớ về cảnh tượng đó. Trong lòng thắc mắc, liệu nếu có ai chịu giúp cặp mẹ con đó, đưa đứa trẻ đi viện, thì liệu những chuyện quái đản kia có biến mất không? Được biết, hiện đường hầm số 2 Vũ Long Sơn vẫn thông xe, bùa chu sa trên trần. Nhiều chỗ đã bắt đầu phai màu, lộ cả lớp xi măng bên dưới. Đi qua đường hầm hãy giảm tốc, chú ý quan sát. Vâng, tới đây thì bánh đã hết, nước đã cạn, video đến đây cũng dừng lại. Nếu mọi người muốn xem nhiều video có nội dung tương tự, hãy nhấn thích và đăng ký kênh nhé. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.